Sô cô la không có chị ạ. Chị nói là muốn nào chị lên lo. Canh bún riêu chả ốc hả em? Em ơi, canh bún riêu chả ốc hả? Dạ, bún riêu ốc hả? Riêu ốc thôi hả? Dạ dạ. À, thịt ốc nữa. Cho em 100. Dạ, cảm ơn. Dạ. Đi hai ơi, đi hai. Con thấy xe chở. Đi nghe hai. Bye bye. Bye bye hai. Cô cho con chiếc riêu luôn. Thêm riêu hả? Canh bún ở đây. Riêu ở đâu? Ốc với riêu sao cô? Đúng rồi cha. Dạ, canh. Cô bún riêu đặc biệt. Hỏi em, chị lấy cho em một vị gấp đôi chị. Vị gì? Canh bún gấp đôi bình vị bình thường. Ăn nhiều đó thì bỏ thêm tại cái người ta cái khác.
cái lửa.